Tại sao tình cảm sâu sắc của Phùng Thiệu Phong lại không thể lay động được Triệu Lệ Dĩnh? Nỗ lực lãng mạn của Phùng Thiệu Phong nhằm cứu vãn mối quan hệ mâu thuẫn với sự trưởng thành kiên cường của Triệu Lệ Dĩnh. Khi những quan niệm truyền thống về hôn nhân và tình yêu gặp gỡ, triết lý sinh tồn do chính người phụ nữ tự xây dựng. Từ một nữ phục vụ nhà hàng đến một nữ diễn viên đoạt giải phi thiên, cô ấy đã viết lại kịch bản cuộc đời mình theo hướng chinh phục chứ không phụ thuộc. Câu thoại của Ninh Trinh, người không thể lay chuyển được nàng, cho thấy sự đối lập vĩnh cửu giữa hai con đường đời này. Trong một chương trình truyền hình, Phùng Thiệu Phong đã trải lòng về mong muốn tái hôn của mình, giọng điệu đầy tiếc nuối. Tuy nhiên, lời nhận xét của Ninh Trinh như một gáo nước đá, anh sẽ khó mà lấy lại được trái tim cô ấy. Câu nói tưởng chừng bình thường này đã bóc trần những lớp vỏ bọc của một mối quan hệ trong quá khứ ở giới giải trí, hé lộ một xung đột giá trị sâu sắc hơn. Đằng sau đó không chỉ đơn thuần là vấn đề đúng hay sai, mà là một cuộc đụng độ dữ dội giữa hai con đường sống hoàn toàn khác biệt và hai hệ thống giá trị không tương thích. Sự tiếc nuối và những nỗ lực níu kéo của Phùng Thiệu Phong dường như hoàn toàn bất lực và thừa thãi trước hình bóng đã khuất của Triệu Lệ Dĩnh. Vấn đề cốt lõi có lẽ không phải là Phùng Thiệu Phong không đủ tốt, mà là trật tự thế giới của Triệu Lệ Dĩnh đã được viết lại đối với cô. Sự phát triển bản thân và xây dựng sự nghiệp đã vượt lên trên những quan niệm truyền thống về hôn nhân và các mối quan hệ, trở thành một triết lý sống cao hơn. So sánh cơ bản, mối tình lãng mạn nhẹ nhàng so với mục tiêu quyết liệt. Để hiểu được câu nói của Ninh Tĩnh, tôi không thể lay chuyển họ, chúng ta phải quay trở lại bản chất cơ bản trong cuộc sống của hai người. Cuộc đời của Phùng Thiệu Phong khởi đầu khá thuận lợi, sinh năm 1978 trong một gia đình thương gia giàu có ở Thượng Hải. Anh được bồi dưỡng tài năng âm nhạc từ nhỏ và sự nghiệp diễn xuất cũng tiến triển suôn sẻ. Năm 1997, khi đang học năm cuối cấp 3, anh được nhận vào khoa diễn xuất của Học viện Sân khấu Thượng Hải, bước chân vào giới chuyên nghiệp từ rất sớm. Là con một, anh lớn lên không trải qua nhiều thăng trầm trong cuộc sống, điều này có thể đã hình thành nên khuynh hướng lãng mạn hóa và giàu trải nghiệm trong cách thể hiện cảm xúc của anh. Chuyện tình cảm của anh khá phong phú và đa sắc màu, từ những tin đồn được công khai rộng rãi với Dương Mịch sau bộ phim Cung Điện, đến tuyên bố công khai về mối quan hệ với cô gái của Trương Nghệ Mưu, Nini, nói rằng cô ấy khiến trái tim tôi rung động khắp nơi, rồi đến tin đồn hẹn hò với cô gái của Tần Thủy Hoàng, Lâm Vân, người kém anh 18 tuổi. Mỗi lần như vậy đều giống như một màn trình diễn cảm xúc hào nhoáng trên sân khấu. Điều này vẽ nên một hình ảnh điển hình trong mắt công chúng về một tay chơi lãng mạn, người mà nhu cầu tình cảm dường như nghiêng về sự bầu bạn và đồng cảm, khao khát một cảm giác truyền thống về sự viên mãn và bình yên trong gia đình. Trong hôn nhân, điều anh ta cần có thể là một người bạn đời, có thể hòa nhập vào thế giới cảm xúc của anh ta, một người mà anh ta có thể cùng ăn uống và tận hưởng hơi ấm của các mùa, hơn là một người đồng đội mà anh ta cần phải sát cánh chiến đấu. Tuy nhiên, cuộc đời của Triệu Lệ Dĩnh lại đi theo một con đường khác, đầy chông gai. Sinh năm 1987 trong một gia đình nông dân nghèo ở Lang Phang, tỉnh Hà Bắc, cô không học hết cấp 3 sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở. Thay vào đó, cô theo học trường dạy nghề chuyên ngành đào tạo tiếp viên hàng không, với ước mơ trở thành tiếp viên hàng không. Tuy nhiên, thực tế nhanh chóng giáng cho cô một cú đấm mạnh. Tình hình tài chính gia đình không đủ để hỗ trợ cô học lên cao hơn. Cô làm việc như một người phục vụ bàn và một nhân viên bán hàng. Khi làm việc trong một nhà hàng, cô từng bị một khách hàng mắng chửi hơn 1 giờ đồng hồ vì phục vụ sai món ăn. Chính áp lực sinh tồn từ tầng lớp thấp nhất của xã hội đã tôi luyện nên sự kiên cường phi thường của cô. Năm 2006, ở tuổi 19, cô bước chân vào ngành giải trí thông qua một chương trình tìm kiếm tài năng của Yahoo Search. Câu nói nổi tiếng của cô, đừng để tôi có cơ hội, một khi có được tôi sẽ nắm bắt lấy nó bằng tất cả sức lực, đã trở thành sự phản ánh chân thực cuộc đời cô. Trong 8 năm tiếp theo, không có nguồn lực hay mối quan hệ, cô chỉ đóng những vai nhỏ. Một số đạo diễn thậm chí còn yêu cầu cô phẫu thuật thẩm mỹ vì cô không phù hợp với tiêu chuẩn khuôn mặt chữ V đang thịnh hành lúc bấy giờ. Cô đã từ chối, do đó đánh mất nhiều cơ hội. Năm 2013, ở tuổi 26, cuối cùng cô cũng có được vai chính đầu tiên trong phim Huyền thoại Lỗ Chân, thực sự đánh dấu bước ngoặt trong sự nghiệp diễn xuất của mình. Kinh nghiệm vươn lên từ đáy xã hội đã định hình nên tính cách tàn nhẫn của cô, tập trung, kiên cường và khả năng nắm bắt cơ hội phi thường. Logic sinh tồn cốt lõi của cô rất rõ ràng và kiên định. Tình yêu và hôn nhân là một phần của cuộc sống, thậm chí có thể chỉ là những lựa chọn tạm thời, nhưng sự tự hoàn thiện, cá tính độc lập và sự nghiệp không ngừng phát triển là nền tảng cuộc sống, là nguồn an toàn tối thượng của cô. Đối với cô, sự nghiệp không phải là thứ để tô điểm mà là nguồn sức mạnh trong những lúc khó khăn. Phân tích quyết định, trí tuệ của việc buông bỏ và quyết tâm tiến lên phía trước. Một khi bạn hiểu được hai chủ đề cốt lõi hoàn toàn khác nhau của cuộc sống, những lựa chọn của Triệu Lệ Dĩnh sau hôn nhân và ly hôn sẽ không còn là điều bí ẩn nữa. Ngay cả trong cuộc hôn nhân của mình, Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ được sự rõ ràng cốt lõi.
việc cô hợp tác với Phùng Thiệu Phong trong Tôn Ngộ Không 3 và thông báo kết hôn sau đó phù hợp với một số kỳ vọng của công chúng dành cho cô ở giai đoạn đó của cuộc đời. Tuy nhiên, xét đến hành trình cuộc đời của cô, cuộc hôn nhân này giống như một chương trong câu chuyện lớn của cô hơn là điểm đến cuối cùng. Cô chưa bao giờ từ bỏ nền tảng phát triển bản thân. Sự rõ ràng này càng trở nên rõ rệt hơn sau khi cô ly hôn. Đối với nhiều người, ly hôn đồng nghĩa với sự xáo trộn về mặt cảm xúc và đảo lộn cuộc sống, nhưng đối với Triệu Lệ Dĩnh, một người luôn hướng đến mục tiêu, đó là một bước đi, kiểm soát thiệt hại, được tính toán kỹ lưỡng. Khi nhận ra rằng hôn nhân không thể phù hợp với mục tiêu phát triển cá nhân của mình và thậm chí có thể trở thành trở ngại, cô đã thể hiện khả năng đáng kinh ngạc trong việc tự giải thoát bản thân. Người ta suy đoán rằng những vướng mắc về mặt cảm xúc nhanh chóng nhường chỗ cho những vấn đề quan trọng hơn về sự sống còn và phát triển. Do đó, công chúng đã chứng kiến Triệu Lệ Dĩnh với sự nghiệp thăng tiến vượt bậc. Vụ ly hôn trở thành một bước ngoặt trong sự nghiệp của cô. Cô nhanh chóng bước ra khỏi vùng an toàn của những bộ phim cổ trang và dấn thân vào những đề tài hiện thực. Đầu tiên là He Sinh Phu trong Hạnh Phúc cho Vạn Gia Đình, nơi cô rũ bỏ mọi hào quang ngôi sao để hóa thân thành một người phụ nữ nông thôn cứng rắn và giản dị. Đạo diễn Trân Xiao Long đã hết lời khen ngợi cô, nói rằng cô không chỉ là một nữ diễn viên xinh đẹp. Sự tiết chế của cô trên đồng ruộng và sự kiên cường khi bảo vệ quyền lợi của mình đã khiến khán giả quên mất rằng cô từng là một ngôi sao hàng đầu trong các bộ phim cổ trang. Tiếp theo là Subansia trong Gió Thổi Nửa Mùa Hè, nơi cô cắt tóc ngắn, tô son đỏ và tăng 45 kg để hóa thân thành một nữ doanh nhân tự lập trong những năm 1990, khắc họa sống động tham vọng và sự yếu đuối của nhân vật. Bộ phim này mở màn với rating 8.4 trên Douban và đạt đỉnh điểm 3,62% tỷ lệ người xem, mang về cho cô giải nữ diễn viên xuất sắc nhất tại lễ trao giải Facen lần thứ 34, trở thành nữ diễn viên đầu tiên sinh năm 1985 giành được giải thưởng nữ hoàng truyền hình Facen. Tiếp theo là Lee Kyu Ping, một nhân vật bình dân trong bộ phim Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, nơi cô cắt tóc ngắn, tắm nắng không trang điểm, vác bao cát dưới mưa và kiểm tra sổ sách bằng bàn tính. Bộ phim thậm chí còn được cư dân mạng coi là tài liệu luận văn sống để ôn thi. 3 tác phẩm này gộp lại đã giúp cô có một bước nhảy vọt đáng kinh ngạc từ thần tượng hàng đầu của phim cổ trang trở thành nữ diễn viên quyền lực và sau đó là người ghi lại thời đại. Diễn xuất của cô đã nhận được lời khen ngợi từ Trương Nghệ Mưu, người nói rằng cô đang hướng tới trở thành một nghệ sĩ và được CCTV bình luận là sử dụng sức sống để chống lại sự phù phiếm. Khi đế chế kinh doanh của cô mở rộng, giá trị thương mại của cô cũng tăng vọt. Trong 4 năm sau khi ly hôn, số lượng thương hiệu cô làm đại sứ tăng từ 18 lên 34, bao gồm cả những gã khổng lồ quốc tế như Dior và Longines. Năm 2025, cô trở thành đại sứ trang điểm toàn cầu của Givenchy với các quảng cáo xuất hiện tại quảng trường thời đại New York. Theo thống kê chưa đầy đủ, tài sản cá nhân của cô có thể đã vượt quá 1,37 tỷ nhân dân tệ. Hình ảnh thời trang của cô cũng đã trải qua một sự thay đổi hoàn toàn, từ chỗ bị chế giễu là lỗi thời, đến nay xuất hiện trên thảm đỏ quốc tế trong những bộ váy hot cơ chua. Phong cách của cô được mô tả là tinh tế, sang trọng và quyền lực. Việc dọn dẹp của Triệu Lệ Dĩnh về bản chất là một hình thức tự quản lý và tối ưu hóa nguồn lực tinh tế. Đó không phải là sự thờ ơ, mà là sự phân bổ chính xác thời gian và năng lượng cảm xúc hạn chế vào những lĩnh vực mang lại giá trị bản thân cao nhất. Khi Ninh Tĩnh hỏi cô ấy tại sao không đấu tranh giành quyền nuôi con hoàn toàn, cô ấy bình tĩnh trả lời, tình hình tài chính của anh ấy tốt hơn tôi. Đằng sau đó là một lựa chọn hợp lý dựa trên sự cân nhắc thực tế giữa lợi và hại, dẫn đến giải pháp tối ưu cho sự phát triển của con cô. Cô ấy chọn sử dụng sức mạnh và sự tự do của mình để trở thành một người mẹ tốt hơn và một hình mẫu tốt hơn. Đối với cô ấy, sự hòa giải tuyệt vời nhất không còn là việc quay lại với người yêu cũ, mà là sự tái hợp đầy thắng lợi với một phiên bản mạnh mẽ hơn, tự do hơn của chính mình. Khía cạnh giá trị, ranh giới rõ ràng và vương quốc của bản thân. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh gây được tiếng vang rộng rãi bởi vì nó chạm đến những tình huống khó xử và những lựa chọn khó khăn mà những người phụ nữ độc lập hiện đại phải đối mặt giữa hôn nhân và sự tự hoàn thiện bản thân. Sự tỉnh táo của Triệu Lệ Dĩnh là gì? Nó có nghĩa là luôn luôn rõ ràng với nhu cầu của bản thân và con đường chính trong cuộc sống, không đặt giá trị bản thân vào bất kỳ mối quan hệ hay người nào, duy trì sự độc lập tuyệt đối về kinh tế và tinh thần, và có khả năng rời đi bất cứ lúc nào để sống một cuộc sống tốt đẹp hơn. Điều này hoàn toàn đảo ngược khuôn mẫu vai trò truyền thống của người phụ nữ về sự hy sinh, sự bao dung và gia đình là trên hết, thường được ca ngợi trong các câu chuyện về hôn nhân và tình yêu. Tất nhiên, sự thức tỉnh này không tránh khỏi gây tranh cãi, làm dấy lên cuộc tranh luận về ranh giới giữa thức tỉnh và ích kỷ. Từ góc nhìn ủng hộ, đây là dấu hiệu của sự thức tỉnh chủ thể nữ giới và là một vũ khí mạnh mẽ chống lại những ràng buộc của vai trò giới truyền thống. Một bản ngã hoàn chỉnh và phát triển đầy đủ là nền tảng của việc xây dựng các mối quan hệ lành mạnh.
bình đẳng và thân mật, sự phát triển toàn diện của cá nhân cuối cùng sẽ mang lại lợi ích cho xã hội. Tuy nhiên, cũng có những ý kiến trái chiều, liệu việc quá chú trọng vào mục tiêu cá nhân và phát triển sự nghiệp có làm suy yếu những trách nhiệm, sự thỏa hiệp và những kết nối cảm xúc sâu sắc cần thiết trong hôn nhân, khiến các mối quan hệ thân mật trở nên thực dụng và dễ vỡ. Có lẽ, sự minh mẫn lành mạnh thực sự không phải là sự đối lập nhị nguyên giữa hai lựa chọn, mà là nghệ thuật tìm kiếm sự cân bằng năng động giữa việc duy trì bản ngã cốt lõi và vun đắp các mối quan hệ thân thiết. Lựa chọn của Triệu Lệ Dĩnh đối với cá nhân cô là một con đường rõ ràng, hiệu quả và thành công, mặc dù có vẻ cực đoan, nhưng nó mang đến một hình mẫu khả thi cho vô số phụ nữ đang vật lộn giữa gia đình và sự nghiệp. Hôn nhân không phải là điều cần thiết trong cuộc sống, tự hoàn thiện bản thân mới là điều quan trọng. Điểm đến cuối cùng của người phụ nữ không bao giờ nên là nơi nương náu của người khác, mà là xây dựng vương quốc bất diệt của riêng mình. Lý do Phùng Thiệu Phong không thể chinh phục trái tim Triệu Lệ Dĩnh về cơ bản là do sự không tương thích giữa những câu chuyện tình lãng mạn kiểu cũ và triết lý sinh tồn hiện đại. Câu chuyện cuộc đời của Triệu Lệ Dĩnh, từ thuở nhỏ gặt hái lúa mì trên đồng ruộng, được chính cô viết nên từng nét một, với chủ đề trưởng thành và chinh phục, một quá trình từ không có gì đến có gì. Tình yêu và hôn nhân đối với cô chỉ là những đoạn xen kẽ trong chương lớn này, chứ không phải là cốt truyện chính. Cô đã chứng minh bằng thành công vô song của mình rằng năng lượng có thể được giải phóng một cách đáng kinh ngạc như thế nào khi sự tự nhận thức được đặt làm trọng tâm cuộc sống. Lời nhận xét của Ninh Tĩnh, anh không thể chinh phục được cô ấy, không phải là lời cảnh tỉnh dành cho Phùng Thiệu Phong mà là lời khen ngợi cao nhất cho sự sáng suốt sâu sắc của Triệu Lệ Dĩnh. Cô đã nhận ra rằng sức mạnh thực sự bắt nguồn từ sự tự xây dựng bản thân, và lời chia tay đích thực không cần phải xé nát mọi thứ. Sau khi chính thức tuyên bố ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã thu hút 160.000 người theo dõi. Tại sao người hâm mộ lại thúc giục cô ấy ly hôn? Sau khi Triệu Lệ Dĩnh chính thức tuyên bố ly hôn, cô đã thu hút thêm 160.000 người theo dõi và được người hâm mộ khuyến khích cũng nên ly hôn. Điều này chủ yếu là nhờ hình ảnh độc lập, sự tập trung theo đuổi sự nghiệp, thái độ lý trí đối với hôn nhân và sự ủng hộ của người hâm mộ dành cho hạnh phúc cá nhân của cô. Phân tích chi tiết như sau. Hình ảnh về sự độc lập và tự chủ. Triệu Lệ Dĩnh xuất thân từ vùng quê yên bình, không có mối quan hệ hay nguồn lực. Bằng sự chăm chỉ và kiên trì, cô đã vươn lên từ một diễn viên phụ trở thành một nữ diễn viên hàng đầu. Cô đã trải qua nhiều khó khăn, như bị đạo diễn sỉ nhục công khai và chịu đựng sự mệt mỏi về thể chất do lịch quay phim dày đặc. Tuy nhiên, cô luôn trân trọng mọi cơ hội và cống hiến hết mình. Hình ảnh về sự độc lập và tự chủ này đã gây ấn tượng sâu sắc với người hâm mộ, khiến họ tin rằng hạnh phúc hay bất hạnh trong hôn nhân sẽ không làm thay đổi giá trị và tầm ảnh hưởng của cô. Theo đuổi thành công một cách tận tâm, Triệu Lệ Dĩnh là một người rất tỉnh táo. Cô ấy biết chính xác mình muốn gì, thay vì được khen ngợi về vẻ ngoài xinh đẹp hay phong cách thời trang. Cô ấy quan tâm đến việc mình có thể tham gia bao nhiêu dự án phim trong năm tới. Cô ấy dành 360 ngày trong năm để quay phim, trong khi những người khác dựa vào máy nhắc chữ và diễn viên đóng thế. Cô ấy kiên quyết học thuộc lời thoại và tự mình thực hiện các pha nguy hiểm. Cô ấy đã tham gia diễn xuất trong nhiều tác phẩm nổi tiếng như Sao Huyền Thoại Lỗ Chân Sao và Sao Hành Trình của Hoa Sao, nhận được sự công nhận từ công chúng và các đạo diễn về khả năng diễn xuất xuất sắc. Người hâm mộ hy vọng cô ấy sẽ tiếp tục tập trung vào sự nghiệp và tạo ra nhiều tác phẩm xuất sắc hơn nữa. Thái độ lý trí trong hôn nhân. Trong mối quan hệ này, Triệu Lệ Dĩnh dường như là người điềm tĩnh và sáng suốt hơn. Phong Thượng Phong tiết lộ trên chương trình Cuộc Sống Phiêu Lưu rằng khi anh gặp khó khăn và cảm thấy chán nản, Triệu Lệ Dĩnh chỉ lặng lẽ quan sát anh mà không nói một lời. Sự điềm tĩnh và lý trí này, trái ngược với bản chất giàu cảm xúc của Phong Thượng Dĩnh, có thể đã gây ra mâu thuẫn trong hôn nhân của họ. Người hâm mộ tin rằng Triệu Lệ Dĩnh lý trí có thể đã không nhận được đủ sự hỗ trợ về mặt cảm xúc trong hôn nhân, và ly hôn có thể là một sự giải thoát cho cô ấy, giúp cô ấy trở lại trạng thái thoải mái hơn. Sự ủng hộ của người hâm mộ dành cho hạnh phúc cá nhân của cô. Người hâm mộ của Triệu Lệ Dĩnh hiểu được hành trình gian nan của cô và mong muốn cô có được hạnh phúc. Khi họ cảm thấy hôn nhân có thể là gánh nặng đối với Triệu Lệ Dĩnh, hoặc tin rằng ly hôn sẽ cho phép cô theo đuổi sự nghiệp và phát triển bản thân một cách tự do hơn, họ ủng hộ quyết định ly hôn của cô. Người hâm mộ để lại những lời nhắn trên Weibo của cô như miễn là em hạnh phúc và chị ơi hãy tập trung vào sự nghiệp, bày tỏ lời chúc phúc và sự động viên của họ. Theo bạn, việc Triệu Lệ Dĩnh ưu tiên sự nghiệp hơn tình yêu trong hôn nhân là dấu hiệu của sự tỉnh táo hay sự ích kỷ thái quá?